Pessoa da tenemos canal. Qual que foi? O escola, né? Tenemos lá. Mas tenemos menina. Ó, tá, né, porra. Cái là khao na. Đây một chỗ là mua tả nó. Y tenemos acá, ¿no? Nem mông rồi đây. Chơi là cũng tao rồi. Thế là nó có khai để pra. Là quen có thôi là khá. Thế là nó mua. Khá. Ôi, nếu mua cho nó bề khó lúc khí. Có cái nào cũng lú rồi kìa. Lú rồi sao cái này lú rồi đi. Mua cái ta chung mua thì nhiều mà. Wow, đi khó. Quay đi qua sao mà nó. Đây, tao lâu rồi mà là. Bề khó lúc khí. Lú rồi cái lớp khoa này mà cũng nhau. Khá đi cả là đi khá thô nhà. Khá đi thô nhà nó. Đây, cả đi phải không? Cái là preparo này. Là prepara. Bé thì nhà quay bề khó lô khí. Mới được lúc đó nào qua nè. Bé thì nhà mà. Xoa. Bé để chạy. Rồi. Bề khó lô khí. Cứ thế lên nằm lâu rồi. Có sao qua nào. Có sao qua mèo nó còn. Đó là ổ à.
เดี๋ยวเราหมุนออก เฮ้ยแบบพอขี้ เราเอาหนึ่งเปล่าเอาไปเลย เอาก่อน ป้าก็ได้เห็นนะเดี๋ยวดูพอเราแล้วเราบอล อันนี้ใช่ไหมอ่ะระวัง เมื่อไหร่ อันนี้ ก็ร้อนก็เก็บ ที่อเมริกาวางมาที่เจ๊ นั่นแหละเบบี้เอ๊ะมูบาชิโก แบบพอขี้วันละ很热是吧？哎，那你看点。买药的。
Đó là cho mà nó lớn nó cũng nó về nó cái gì à nó sao vào vậy nó cái đẹp nó một dạng một loại bí chả Clo đi à đeo đà đeo clo clo đi à clo đi à một dạng là cứ năm bên đây luôn là từ đây luôn bạn bên đây luôn là thằng đi cho anh nhìn ra liền ra mà con đi về hai thì là mà đó vui rồi là mà mất xong ọpสิฮะชั่วโมงออฟสิตันเลยอ่ะบาลเลยฮะตาราดเลยเล่นเนี่ยขี้แต่ค่าขี้เล่นเล่นไหนออเลยละเวลาค่าขี้เล่นเล่นออเลยละเวลาเล่นค่าทอนยานะทอนยากะว่ามาทวาได้ป่ะล่ะไงมาเลยคิดว่าเล่นที่ระดับกว่าชั่วโมงยับปาสิเสียกว่ายับเลยวันถ้าแค่เบรกคอร์ขี้มาเดี๋ยวขี้เล่นกลอกขี้ตอนนี้มัวแต่ตุ่ 9 tuổi
အဲ့တကားလေးကျင်းနေတကားလေးအော်လားမမီမြူတာလားမမီမြူရီမန်ပါနေW W ကိုလာမညာကဲပူဒီပူဒါတမပါရာအမကဲလေကဲလေရတာ